Hello, xin đi đoàn chào anh chị. Mời anh chị chúng ta bát phố Vũng Tàu cuối tuần nha anh chị ha. Xin đi xuất phát từ khu vực Bãi Sau nè anh chị, con đường Thùy Vân. Rồi xin đi sẽ đi con đường Hoàng Hoa Thám, đi qua nhà thờ lớn Vũng Tàu, sau đó ra chợ cũ Chân Chắc Chân Nhị, đi con đường Đồ Chiểu, Rạp Ngọc Quế. Rồi chúng ta sẽ đến con đường Nguyễn Thái Học, này là Ba Cu để về ngã năm. Rồi mời anh chị cùng bát phố với Sunny nha. Hôm nay là thứ Bảy anh chị, cuối tuần ở Vũng Tàu. Khu vực này thì khách du lịch rất là đông. Mọi người tránh cái nóng của Sài Gòn cứ lũ lượt kéo về sau cái mùa cách ly toàn xã hội. Bây giờ biển thì cho tắm rồi. Rồi Sunny sẽ tạm chia tay Bãi Sau. Sunny có thực hiện đi vòng vòng dạo biển với anh chị trong một cái clip trước. Giờ cầm camera lên chạy xe gắn máy và cập nhật cho anh chị con đường Hoàng Hoa Thám trước mặt anh chị đó. Bát phố coi buổi chiều ở Vũng Tàu cuối tuần như thế nào. Con đường Bãi Sau ngày xưa thì là một con đường duy nhất, có thể là gọi là duy nhất để đi ra khu vực Bãi Sau từ hướng Bãi Trước, con đường Trần Hưng Đạo. Nhưng mà bây giờ nó thay đổi cũng rất là nhiều. Mé phải thì ngày xưa là Động Cát, Rừng Dương, mé trái bây giờ nó cũng là một cái động cát nho nhỏ, có nhà dân ở thôi. Bây giờ nó trở thành những cái building, những cái chung cư và khách sạn, ngân hàng. Và Sunny cũng muốn chia sẻ với anh chị, nếu mà ngày xưa đó khi mà đi lên nữa thì có góc ngã tư, nay là mang tên con đường Võ Thị Sáu. Nó có một cái hàng dương ở giữa anh chị, nhưng mà nay hàng dương ở giữa không còn nữa. Con đường rất là đẹp, rất là mộng mơ. Vũng Tàu đối với những hình ảnh xưa cũ là động cát và rừng dương. Đây là hệ thống những quán ăn, những nhà nghỉ, khách sạn. Đây Sunny sẽ đứng ở góc này. Ngay góc này thì chúng ta sẽ có một con đường dọc theo cái ao sen ngày xưa đó, nhà hàng Thủy Tạ. Bây giờ nhà hàng Thủy Tạ ngay ao sen vẫn còn anh chị. Và cái dự án trong tương lai thì cái ao sen đó là một cái hồ và có con đường men theo cái hồ đó. Nhưng mà cái đó dự án chắc cũng hơi lâu á. Đây là con đường Võ Thị Sáu mà Sunny kể có hàng dương ngày xưa. Đây, Sunny đứng đây nha. Ở đây bây giờ đèn xanh đèn đỏ, Sunny thì chắc không có lia cho anh chị thấy được. Cái hướng này thì chúng ta ra núi Nhỏ nè, xong mà đi ra Bãi Sau hoặc đi ra Xóm Lưới. Phía trước mặt anh chị, chúng ta quẹo hướng này thì ra đồi Ngọc Tước. Đây cái đèn hàng dương ở giữa bây giờ không còn nữa anh chị ha. Rồi chúng ta cùng đi băng qua. Anh chị mà ở Sài Gòn lâu đó thì biết ngôi chùa Linh Sơn Cổ Tự. Thì ngôi chùa đó rất là lâu rồi. Một mảnh đất trống ngày xưa, bây giờ là nguyên một dãy nhà người ta ở. Có cái ao, bên đây là ao, bên phải bên trái đây là ao nè. Con đường rất nhỏ thôi. Nếu mà Sunny không giải thích thì anh chị khó nhận ra lắm. Đây cái ao nè anh chị. Nói với khu này bây giờ là dịch vụ khách sạn. Đi vào bên trong thì có những con đường nhựa và khách sạn mini rất là nhiều. Đó cái ao, và mé bên phải cũng là có cái ao. Đây nhà hàng Ngọc Thủy ngày xưa, nhà hàng Thủy ngày xưa đó anh chị. Khi mà quẹo cái cua này thì chúng ta sẽ nhìn thấy Linh Sơn Cổ Tự nè, rồi Đình Thắng Tam.
Đình Thắng Tam, những hình ảnh động lại trong Sydney. Đối diện Đình Thắng Tam là nơi người ta đóng ghe, đóng tàu. Đây ngôi chùa Linh Sơn Cổ Tự anh chị. Có thể nói là ngôi chùa rất là xưa cũ ở Vũng Tàu rồi. Con đường ngày xưa nó nhỏ bằng nửa thôi, bây giờ thì rộng quá. Linh Sơn Cổ Tự. Còn mé bên đây, mé trái kế bên Linh Sơn Cổ Tự, ngày xưa là có một cái trường học anh chị. Bây giờ thì cái trường học nó không còn nữa, giờ trở thành những cái biệt thự nè, những nhà phố. Cứ nhớ lại kỷ niệm ngày xưa học cô rặt, học sinh đó anh chị, ở đây cứ đạp xe đạp đi học ở đây. Rồi đây là Đình Thắng Tam. Một con đường đất đỏ bây giờ trở thành con đường nhựa. Cái này thì mình ra Nhị Tỳ ngày xưa, rồi bây giờ thì ra bến xe, rồi chợ mới, chợ cũ như anh chị cũng biết, ngay chỗ Ti Thông Tin. Đình Thắng Tam, hình ảnh Đình Thắng Tam. Và mấy em đây ngày xưa đóng ghe tàu, ghe đi biển đó anh chị. Và khu vực này là vườn nhãn không, vườn nhãn, mận cầu. Và đi sâu sâu là những cái xóm chài, xóm lưới đó anh chị. Hình ảnh đó ngày hôm nay thì không còn nữa rồi. Con đường đất đỏ hồi nãy mà Sydney nói bên hông của Đình Thắng Tam đó, ngày xưa đi vào trong đó, đi sâu sâu thì nó là đám ruộng. Ngay chỗ chợ mới, bến xe là đám ruộng anh chị. Đám ruộng đi một con đường heo hút. Bây giờ nhà phố ruộng không còn nữa rồi. Những cái ao từ từ bị lấn hết. Cái hướng này thì chúng ta đi ra chợ mới. Con đường Nguyễn Bỉnh Khiêm đó anh chị. Hướng này là con đường Nguyễn Bỉnh Khiêm đây. Bây giờ quán cà phê. Con đường này thì anh chị nhớ là Phước Cá Đối. Ngày xưa đó chú Phước là dân chài lưới ở khu vực bãi trước thôi. Thế là có cá đối tươi về nướng, từ từ cho mở thành một cái nhà hàng, và người dân địa phương gọi là Phước Cá Đối. Và riêng cá đối thì nướng rất là ngon anh chị. Cái lớp vỏ, cái vảy đó nó cứng lại, rồi lột ra giống như củ khoai lang vậy đó. Còn Nguyễn Trường Tộ phía trước mặt á, thì ngày hôm nay thì có bánh khọt cây vú sữa, bánh khọt cây tre. Còn nói về cái con đường ngày xưa đó, mình quẹo trái đó, Nguyễn Trường Tộ, thì chúng ta có một cái nơi là bánh bèo Tuyết Mai. Anh chị nhớ ha, dọc theo con đường núi đó, núi nhỏ, bánh bèo Tuyết Mai. Còn cái building mà ngân hàng Á Châu màu xanh xanh trước mặt đó, đó là xưởng sửa chữa xe hơi, ô tô, tàu máy rồi. Đây, con đường Nguyễn Trường Tộ. Nếu mà chúng ta quẹo phải thì chúng ta nhớ một cái địa điểm, không phải là một địa điểm, đó là bóng bàn. Thầy trường dạy bóng bàn ngày xưa. Và chúng ta nhìn lại cái xưởng sửa chữa xe hơi,
máy móc, tàu bè rồi. Bây giờ nó trở thành một cái khu phố rồi, nhà người ta ở. Rồi tới đây thì chúng ta tới chợ Xóm Lưới, khu vực Xóm Lưới, và đặc biệt nơi đây có công viên Đức Thánh Trần Hưng Đạo. Và Sunny sẽ đi con đường xưa cũ để chúng ta về nhà thờ anh chị ha. Nếu mà đi thẳng thì chúng ta qua khách sạn Palace để chúng ta ra khu vực bãi trước. Những hình ảnh những thập niên năm 80 á, thì công viên cây cối không nhiều anh chị. Mặt bằng công viên phía trước Đức Tượng Đức Thánh Trần Hưng Đạo có một cái hồ nước. Đây là khách sạn công đoàn. Khách sạn công đoàn. Quẹo phải thì chúng ta sẽ có con đường Trương Công Định. Đây là con đường rất là đẹp để đi ra Châu Văn Tiếp, và con đường này ngày nay thì trở thành một dãy lẩu cá đuối. Và lẩu cá đuối cũng là một cái món đặc sản ở Vũng Tàu ngoài bánh khọt. Rồi chúng ta nhìn lại con đường Trần Hưng Đạo ha. Cái góc đây nè anh chị, ngày xưa làm cầu đường. Bây giờ cũng trở thành cái công ty công trình giao thông thì nó cũng giống như thế thôi. Đây là nhà máy in, nhà in đằng kia. Đây là khu vực nhà báo, in báo. Cũng bây giờ cũng là cơ sở in báo chí. Quán 95. Quán 95 này thì mình có một con đường đất để đi ra con đường Lý Thường Kiệt. Góc đó phía sau lưng của trường Châu Thành, trường Thánh Du Xe đó anh chị. Bây giờ nó trở thành con đường nhựa rồi. Đây là cảnh sát ngày xưa, bây giờ là công an, nhưng mà hiện tại nơi đây thì không chuẩn bị giải tỏa trắng anh chị, công an dời vụ khác rồi. Và một hình ảnh khó phai đối với anh chị, ngày xưa đó là nhà thờ Vũng Tàu, một công trình kiến trúc gỗ cả 100 năm, 130 năm, mới kỷ niệm 130 năm. Và cái nhà kia nó vẫn giống y hệt như xưa cũ kìa. Đó, con đường này đi ra bãi sau, đi bãi trước chứ. Sorry anh chị. Đây là Liên Cơ. Bây giờ trở thành Kim Minh Plaza. Và tới đây thì chúng ta không thể nào quên bên tay trái là Trần Hoàng, và mé bên tay phải là nhà đèn. Đây có trường học bây giờ cũng xây sửa lại rồi. Trần Hoàng là đây anh chị. Cứ nhớ Trần Hoàng ngày xưa coi phim Công Lý Báo Thù, coi cọp chen lấn mà coi cọp. Còn nhà đèn dọc ở cái hàng cây trước đó, nó có một cái nhà Pháp, nay thì không còn nữa, xây lại hết rồi. Một vài hình ảnh gửi anh chị và các bạn. Đây là có gia đình Lọ Lem. Đối với những hình ảnh ngày trước có xe ngựa nữa, ông Năm xe ngựa ở gần ngã năm đó anh chị, trên con đường Trương Công Định đó. Đây là con đường Phan Thanh Giảng, có lò bánh mì Vô Tân Liên, quán cơm Lăng Ký. Khi mà đi thẳng thì chúng ta tới sân vận động Lam Sơn, ngay chỗ Vietnam Airlines ngày xưa có một cái cây xăng.
và hình ảnh ở đây nó cũng đồng lại cho anh chị cũng rất là nhiều kỷ niệm nè. Đây là Ty Thông tin, sau này là Sở Hóa Thông tin có cái nhà đó anh chị, nhưng mà bây giờ thì không còn nữa. Bên kia thì có quán cơm, quán cơm, hủ tiếu, Nhật Ký, Thuận Ký, và một quán cà phê rất đặc biệt đó là quán cà phê Ngọc Ánh. Đường phố cũng trở lại cũng bình thường rồi. Đây là cái chợ Vũng Tàu ngày hôm nay, vẫn là con đường chân chắc chân nhị, nhưng mà nó trở thành công viên. Nơi đây là bán cá nè, cái lồng chợ cũ bán cá, rồi cái này kiosk của Trần Minh ngay góc này, rồi quẹo ngõ này thì ông Sành Sứ, và ở đây thì có lò mì Rương Liên, cái hướng đó anh chị. Tam Phát, quán Hồng, nó những cái nhà xưa thì nó vẫn như thế thôi. Đây là cái lồng chợ, rồi quẹo phải là con đường Lý Thường Kiệt để ra chợ Đất Đỏ ngày xưa, những rau củ quả nông sản ở Đất Đỏ đem qua. Nhà Mây Đo giờ trở thành Đại Hùng. Rồi góc này là bánh mì không tên, con đường Lý Thường Kiệt, bánh mì không tên nè. Lập Thành, sữa đồng hồ, rồi rau má Bà Già. Trên con đường Đồ Chiểu, ngày xưa Bà Già, Dắt Sổ, Đông Phương và Sunny thường đem những cái đồ má đi may đó ra Dắt Sổ, Đông Phương. Nếu sinh ra và lớn lên Vũng Tàu thì sẽ rành Dắt Sổ, Đông Phương. Sau này bác chuyển thành bán rau má. Đây rạp Ngọc Quế, đây rạp Ngọc Quế ngày xưa đây đó. Vẫn như thế anh Việt. Bây giờ bỏ hoang rồi. Đây ngã tư Lê Lai. Nếu mà chúng ta đi thẳng, ngày xưa trong đó cái xóm ao hồ cũng nhiều lắm, nhưng mà bây giờ trở thành đường nhựa để băng ra con đường Nguyễn Thái Học, Ba Cu. Bây giờ con đường Lê Lai phía trước đánh bánh mì Ti Thi. Có hai anh em sinh đôi là cùng đồng thời với lại Sunny, hình như nhỏ hơn Sunny khoảng 2-3 tuổi gì đó, cũng cùng một thế hệ. Đây con đường Lê Lai. Đường Lê Lai thì sẽ đi ra khu vực Triệu Ẩu, Bà Triệu đó anh chị. Con đường Triệu Ẩu thì để clip sau thì Sunny sẽ chia sẻ đi trên con đường đó, chia sẻ nó mới vui. Đây cái nhà gốc ở đây vẫn còn như xưa, Pia Cạc Đinh á. Rồi chúng ta sẽ đi về ngã 5 anh chị ha, trên con đường Nguyễn Thái Học. Đối với con đường Nguyễn Thái Học này thì không quên được cái ngôi trường Nguyễn Thái Học, rồi hủ tiếu mì Thảy đó, quăng lên gõ cái bụp, quăng lên một cái là dướng dây điện. Đây chè tự do. Chè, đối với chè thì có chè tự do và chè cây táo. Đây nè anh chị. Đi lên nữa thì chúng ta sẽ có hẻm Hiển Khánh. Còn một địa điểm nữa đó là Đại La Thiên. Nay con đường Nguyễn Thái Học là trở thành con đường thời trang anh chị. Rất là vui những cái dịp Tết đó, những dịp xuân về đó thì hai bên đường đổ hàng xô ra rồi buôn bán rất là tấp nập buổi tối. Đây nhà thờ Tin Lành anh chị.
kế bên nhà thờ Tân Lành ngày xưa có một cái trường học, bây giờ trở thành cơ quan gì rồi. Và kế bên trường học này vẫn cái lối kiến trúc xưa. Sorry anh chị, bữa nào đi bộ anh chị ha, hôm nay là về nhà ăn cơm. Đây Phật Bụ Tự. Đối với hai ngôi chùa Phật Bụ Tự và Linh Sơn Bụ Tự là hai ngôi chùa cả trăm năm ở Vũng Tàu. 168 Ba Cu. Bây giờ hẻm Hiển Khánh đâu rồi ta? Đây đây là hẻm Hiển Khánh. Chè Hiệp bây giờ mở rất là rộng, hẻm Hiển Khánh đó. Rồi một hình ảnh là Đại La Thiên. Sài Gòn thì có Đại Thế Giới, còn đối với Vũng Tàu thì có Đại La Thiên. Đại La Thiên bây giờ trở thành chung cư anh chị. Đây, Đại La Thiên. Vẫn trên nền cũ đó. Công ty Đặng Toàn đóng cửa rồi. Vẫn trên cái nền cũ, vẫn trên cái sườn cũ đó, họ xây gì sửa lại thôi. Đây là trường Nguyễn Thái Học. Để nói thêm anh chị, cái mảnh đất phía trước mặt anh chị đó là ty giáo dục ngày xưa, sau này là sở giáo dục. Bây giờ nhường ty giáo dục, sở giáo dục cho trường Nguyễn Thái Học luôn. Và trường Nguyễn Thái Học xây sửa lại, nó cũng khang trang hơn anh chị. Ngày xưa là cái nhà trệt thôi đó, cái cổng rất là rộng. Con đường Ba Cu Nguyễn Thái Học ngày hôm nay thì anh chị thấy cứ buổi chiều nhộn nhịp anh chị. Những giờ tan ca đôi khi nó cũng kẹt xe. Và đặc biệt Vũng Tàu, khi nhắc đến Vũng Tàu thì chúng ta nhớ đến ngã tư Giếng Nước và ngã 5. Đó, khu vực ngã 5. Những ngày mà thơ ấu của Sunny, khi mà đi ra ngã 5 là chúng ta giống như ra ngoại ô rồi quẹo phải là con đường Lê Hồng Phong, đi ra ngã Ba Cây Bàng đó là ruộng không. Và Sunny nhớ có một cái hãng làm cà rem, con đường Trương Công Định, khúc này là ruộng không anh chị. Rồi đây là ngã 5 của chúng ta. Sunny sẽ chạy về ngã Ba Cây Bàng nhé. Lật lại vài trang quá khứ thì mé bên đây là nhà dân ở, mà trước lúc nào cũng có vườn tược rất là nhiều, trồng nhãn, xoài, rồi mẫn cầu. Rồi mé bên đây là ruộng anh chị, toàn bộ là ruộng. Bây giờ thì không mơ một miếng ruộng nào, toàn là nhà không là nhà. Ruộng đây, ở đây ruộng hết anh chị. Và mé bên phải này bắt đầu cũng là ruộng. Và cái ruộng này nó kéo dài tới khu vực xóm lưới luôn, xóm vườn, xóm lưới luôn. Đây là hẻm 48, một cái tên người dân địa phương mà người ở lâu đó, hẻm Tìm Quên. Tại vì ngày xưa ở góc này có cái quán Tìm Quên, nên ta gọi là hẻm Tìm Quên, cũng là đi vào đám ruộng. Bây giờ thì không là ruộng, đây là đi ra cũng ruộng. Chợ mới, bến xe Vũng Tàu. Đây là ngã Ba Cây Bàng nè anh chị.
Ngày xưa có nhà Bạo Xanh ở ngã ba Cây Bàng, và Sunny sinh ra ở nhà Bạo Xanh Cây Bàng này. Còn khi mà về tới đây thì chúng ta sẽ về đồi Ngọc Tước, giáp ranh lại cái rừng Dương của cái căn cứ quân sự Úc Đại Lợi. Và ngay góc cái building này là đám ruộng trồng rau muống, cái ao. Và kể từ đây, nếu mà không nhắc nhớ thì đây là Nhị Tỳ, một Nhị Tỳ kéo dài ra tuốt gần đến Hoàng Hoa Thám. Đó, Nhị Tỳ, và ở đây cũng là bắt đầu là Nhị Tỳ. Kế bên đám ruộng này nó kéo dài luôn, bây giờ là không còn Nhị Tỳ nữa rồi anh chị ha. Cái hướng này đi ra khu vực Bãi Sau. Đối với con đường này thì rất là nhỏ, tính ra chỉ có khoảng là 4 mét đường nhựa để ra đồi Ngọc Tước. Những cái quả đồi rất là to và có thể là lên trên trển trượt xuống, giống như là đồi cát ở Phan Thiết vậy đó. Rồi đi sâu vào có rừng Dương. Và Sunny có rất là nhiều kỷ niệm khi mà đi cắm trại anh chị, lang thang đi cắm trại rất là vui. Đây là cái ao này anh chị, cái ao sen này nó kéo dài đến con đường Hoàng Hoa Thám luôn, và nó ăn thông với lại Cửa Lấp luôn anh chị. Bây giờ thì nó trở thành cống hộp rồi, đi ra Chí Linh rồi ra Cửa Lấp, hay chỗ Chạy Nhái đó. Chạy Nhái tại sao mà có tên là Chạy Nhái? Ngày xưa có một căn cứ huấn luyện người nhái trước năm 1975, đó, người ta gọi là Chạy Nhái. Ở đó có cái đồi người ta gọi là đồi nhái. Một số bạn trẻ thì không biết, là cứ nói là đồi nhái, không biết ở đó đâu có con nhái nào đâu. Đó là căn cứ huấn luyện người nhái của Việt Nam Cộng Hòa. Đây là bây giờ nó có một con đường này, chứ ngày xưa là đồi không anh chị. Đồi Ngọc Tước đi hướng này đó. Con đường Võ Thị Sáu có trường Đinh Tiên Hoàng để đi ra Bãi Sau. Cái này hướng này về Bãi Sau nè anh chị. Và Sunny cũng rất là vui thực hiện một vòng bát phố cùng với anh chị để chia sẻ. Sorry anh chị, phải nói nhiều để Sunny muốn lặp lại những cái địa điểm ngày xưa mà Sunny có kỷ niệm, hy vọng rằng nó sẽ đồng điệu với anh chị để anh chị nhìn thấy Vũng Tàu ngày hôm nay, để chúng ta so sánh anh chị ha. Vũng Tàu ngày hôm nay nó thay đổi nhiều mà nếu mà không nhắc thì có thể là nó sẽ đi vào quên lãng. Đối với Vũng Tàu thì Sunny có rất là nhiều kỷ niệm anh chị, kỷ niệm nhiều lắm. Những góc phố, những con đường, những hàng cây, và kể cả cây nào mà Sunny nhớ là cây nào lâu, cây nào mà mới trồng nữa anh chị. Đối với những con đường xưa nha anh chị ha. Đi lang bang rất là nhiều, cứ trốn nhà đi tắm biển, rồi đi vòng núi lớn, vòng núi nhỏ. Rất nhiều kỷ niệm hồi thơ ấu. Và nơi đây bây giờ trở thành một cái Lotte Mart, một cái mall rất lớn. Cái này cũng đi ra khu vực Bãi Sau đó. Đường này là đường trên đường nền cũ. Và Sunny thân ái mến chào anh chị và các bạn. Chuẩn bị chờ chuyển mưa rồi. Sunny rất là vui thực hiện một vòng Vũng Tàu sơ về trung tâm để anh chị cập nhật hình ảnh trung tâm, đặc biệt những anh chị xa Vũng Tàu đã lâu đó, bây giờ lên Sài Gòn sống hoặc những tỉnh thành khác, và các anh chị cô chú đang định cư ở nước ngoài ngày xưa có kỷ niệm với Vũng Tàu. Con đường này thì về Sài Gòn, đi tới Bà Rịa, Paris, về Sài Gòn. Sunny chào tạm biệt, hẹn gặp lại những cung đường lang thang ở Sài Gòn anh chị ha. Bữa nay Vũng Tàu, mai Sài Gòn, mai mốt lại Vũng Tàu tiếp. Phải thực hiện vài cái clip ở Vũng Tàu nữa để giới thiệu anh chị, chứ nhiều lúc mình đi xe như thế này á, để mình coi cái tổng quan thôi, còn nói về chi tiết đó thì mình phải đi bộ anh chị ha. Con đường Nguyễn Tế Học kể cho nhau nghe những kỷ niệm. Rồi, thân ái mến chào anh chị và các bạn. Không quên kính chúc anh chị và các bạn có nhiều niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống. Bye bye, hẹn gặp lại.